Thượng đế vô cùng vĩ đại, quyền năng của Ngài là vô đối. Ngài sáng tạo trời và đất cùng muôn loài vạn vật trong đó. Khi chúng ta ngắm xem muôn vật mà Thượng đế đã tạo dựng, thật kỳ diệu lạ lùng. Muôn vật mà Thượng đế đã tạo nên thật tốt lành, tất cả đều bày tỏ sự vĩ đại, sự tốt lành và quyền phép của Ngài. Thượng đế đã sáng tạo tất cả các loài thực vật và động vật khác nhau. Sau đó Ngài lấy bụi đất nắn ra người nam đầu tiên và hà hơi vào lỗ mũi để cho người này được sự sống. Người đàn ông đầu tiên này tên là Adam. Sau đó Thượng đế khiến Adam ngủ mê, rồi lấy một chiếc xương sườn của ông ta, và từ đó Ngài tạo nên người nữ đầu tiên để bầu bạn và làm vợ Adam. Nàng được gọi là Eva. Thượng đế sáng tạo người nam và người nữ thừa hưởng một số thuộc tính của chính Ngài, để họ có thể vui hưởng mối quan hệ thông công mật thiết với Ngài. Họ sống hạnh phúc trong sự hiện diện của Ngài ở một nơi xinh đẹp mà Ngài đã sắm sẵn cho họ, là khu vườn địa đàng Eden. Tại đây không có đau khổ và chết chóc. Thượng đế phán bảo Adam, con được phép ăn mọi thứ trái cây ngoại trừ một trái cây. Nếu con ăn trái của cây đó, con sẽ chết. Nhưng rồi một ngày nọ, Satan, thủ lĩnh của ma quỷ, đã cám dỗ Eva. Eva hái trái cây cấm đó và ăn, rồi đưa cho chồng Adam cùng ăn. Họ làm điều này bởi vì họ tin lời quỷ vương hơn là tin vào Thượng đế. Vì cớ điều này, họ bị phân cách khỏi Thượng đế, bởi vì Thượng đế thánh khiết, Ngài không hề có tội lỗi và tội nhân không thể sống trong sự hiện diện của Ngài. Vì thế họ không thể sống chung với Ngài, nên Ngài đã đuổi họ ra khỏi vườn địa đàng. Họ phải gánh chịu điều xấu hổ này bởi vì họ không vâng lời Thượng đế. Hậu quả là Adam, Eva và dòng dõi của họ phải chịu sự xấu hổ, đau đớn và sự chết. Nhưng Thượng đế đầy lòng thương xót. Ngài vẫn tiếp tục yêu thương con người. Ngài chuẩn bị một con đường để rửa sạch tội lỗi cho dòng dõi Adam, cốt để chúng ta có thể sống với Ngài mãi mãi trong vương quốc thiên đàng. Trong Kinh Thánh, Thượng đế bày tỏ kế hoạch của Ngài để cứu nhân loại khỏi sự trừng phạt mà họ đáng phải chịu, xóa đi tội lỗi và sự xấu hổ của họ và đem họ trở lại mối quan hệ với chính Ngài. Thượng đế đã bày tỏ một phần của kế hoạch này cho tiên tri Abraham. Abraham tin cậy và tôn kính Thượng đế. Ngài hứa sẽ ban phước cho ông, và nhờ ông mà mọi dân trên thế gian sẽ được phước. Ngài hứa sẽ ban cho ông nhiều con cháu, đông như cát ở biển, và nhiều như sao trên trời. Abraham tin cậy Thượng đế, cho nên Ngài xem ông là công chính, và Ngài xem ông như bạn hữu. Một ngày nọ, Thượng đế thử xem Abraham có tin cậy và vâng lời Ngài hay không. Ngài bảo Abraham dâng con trai yêu dấu của ông làm của lễ sinh tế thiêu dâng lên cho Ngài. Abraham biết rằng lời Chúa hứa khiến cho dòng dõi ông sẽ đầy dẫy đất là qua chính đứa con trai này. Nhưng ông vẫn tin cậy Thượng đế và vâng lời Ngài. Bởi vậy, ông đã chuẩn bị để giết con trai làm của lễ sinh tế chuộc tội dâng lên Thượng đế. Ngay lập tức Thượng đế phán: Abraham, chớ làm gì hại đến con trẻ. Bây giờ ta biết con thật lòng kính sợ ta và sẵn sàng vâng lời ta. Abraham ngước lên thì nhìn thấy một con chiên đực gần đó, sừng bị mắc vào một bụi cây. Vậy nên Abraham bắt lấy con chiên mà Thượng đế đã cung ứng để làm của lễ sinh tế dâng lên cho Chúa, thế chỗ cho con trai mình. Thượng đế cung ứng một con chiên đực làm của lễ sinh tế, chết thế chỗ cho con trai của Abraham. Ngài đã bày tỏ cho Abraham tình yêu rất lớn của Ngài với nhân loại. Tình yêu của Ngài giống như tình yêu của một người cha tuyệt vời dành cho con trai mình. Qua sự kiện này, Thượng đế đã bày tỏ rõ ràng rằng Ngài đã lập một kế hoạch cung ứng một của lễ sinh tế chết thế cho nhân loại. Nhiều năm trước, Thượng đế đã bày tỏ cho các đấng tiên tri rằng Ngài sẽ gửi xuống một con người vô tội để chết thế chúa cho dòng dõi của Abraham
cất đi tội lỗi và sự xấu hổ của họ thông qua của lễ sinh tế vĩ đại của mình. Thượng Đế sẽ mở con đường cứu rỗi cho những kẻ tin Ngài, sống trong mối tương giao với Thượng Đế mãi mãi trong vương quốc của Ngài. Các nhà tiên tri đã gọi con người này là Đấng Mêsia. Họ tiên báo rằng Thượng Đế sẽ ban xuống Đấng Mêsia để cứu nhân loại, để làm vua của họ và để dẫn dắt họ mãi mãi trong danh của Ngài. Hàng trăm năm trước khi Ngài giáng thế, các nhà tiên tri đã nói về những việc mà Đấng Mêsia sẽ làm, và những điều này chắc chắn sẽ xảy ra cho Ngài. Tiên tri David viết, Thượng Đế sẽ tuyên bố về Đấng Mêsia, con là con ta. Tiên tri Ê-sai viết, này một gái đồng trinh sẽ chịu thai và sinh một con trai, rồi người ta sẽ đặt tên con trai đó là Emmanuel, nghĩa là Thượng Đế ở cùng chúng ta. Các tiên tri khác cũng viết rằng Đấng Mêsia sẽ được sinh tại Bethlehem. Ngài sẽ cưỡi trên lưng một con ngựa, đi vào thành Jerusalem như vị vua của dân tộc Do Thái. Họ cũng viết rằng bản thân của Ngài sẽ phản bội Ngài. Các tiên tri khác cũng nói rằng Đấng Mêsia sẽ phải hy sinh sự sống mình, nhưng Thượng Đế sẽ khiến Ngài sống lại vào ngày thứ ba. Tiên tri Daniel đã gọi Đấng Mêsia là con người và chép rằng Ngài sẽ ngự trên đám mây, trình diện trước Thượng Đế, và Thượng Đế sẽ cho Ngài quyền thống trị đời đời trên mọi dân tộc của các nước. Hơn 2.000 năm trước đây, có một con người thật sự đã sống trên thế giới này, tên là Giê-xu. Liệu cuộc đời của Giê-xu có ứng nghiệm những gì các tiên tri đã viết về Đấng Mêsia hay không? Bộ phim này sẽ cho thấy Giê-xu là ai, cùng một số điều Ngài đã phán và đã làm như đã được chép trong Kinh Thánh. Trong bộ phim này, một nam diễn viên đã đóng vai Chúa Giê-xu. Không có một ai xứng đáng làm điều này, nhưng bộ phim này đã được sản xuất để mọi người có thể biết và tin vào cuộc đời Chúa Giê-xu và có thể nhận được các phước hạnh mà Thượng Đế đã hứa ban.